tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel và chúng ta cùng đến với quyển sách hình dáng của ngày hôm nay nhé, với một cô nàng búp bê rất là dễ thương nè. Và đây chính là cô búp bê của chúng ta nè, trông rất là xinh xắn luôn đúng không nè. Và bên trong chúng ta hôm nay búp bê của chúng ta có rất là nhiều đồ phụ kiện nè. Quần áo thì chỉ có 4 bộ thôi, nhưng mà chúng ta có rất là nhiều đôi giày nè. Chúng ta có thể thay được mắt nè, những đôi bông tai nè, túi xách nè, băng đô cài tóc nè, và cả những chiếc mũ rất là dễ thương nữa nè. Và bây giờ chị sẽ thay đồ cho búp bê, cũng như là thay cả những cặp mắt nè, đôi bông tai cho búp bê luôn nha.
yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like, share để ủng hộ kênh nhé.